Và biểu hiện này chứng tỏ mèo cực kỳ thông minh. Đừng tưởng mèo nuôi trong nhà chỉ biết ăn ngủ, thật ra chúng tinh ý lắm đấy. Chúng quan sát rất kỹ, khả năng bắt chước thì khỏi phải bàn. Gần đây, tôi thấy một con mèo biết đi vệ sinh đúng chỗ, như người vậy. Có con còn biết mở cửa, chẳng khác gì con người. Khả năng học hỏi của chúng rất nhanh, lại thông minh nữa. Biểu hiện thứ hai, biết quan sát cảm xúc. Lúc bình thường thì chạy nhảy tung tăng, leo trèo cả đêm, nhưng khi thấy bạn buồn, chúng sẽ im lặng lại, ngoan ngoãn nằm cạnh như để an ủi bạn. Thái độ của mèo với mỗi người trong nhà cũng khác nhau. Chúng phân biệt rất rõ, ai yêu thương, quan tâm nhiều thì chúng thân thiết hơn, luôn tìm cách lại gần. Còn ai chúng không thích thì mặt lạnh, xa cách, thậm chí không vui còn có thể cào người. Mèo nhà bạn có thông minh và biết điều như vậy không?